Riêng nếu còn để lái ô tô là anh lùi như Tiến. Thích đỗ kiểu gì cũng được, chơi được hết. Để mà đỗ xe mà lại còn có cả cái kiểu đỗ dấu biển thì hơi khó đấy. Nhiều người lái được ô tô, thế nhưng mà để mà đỗ xe theo cái kiểu gọi là dấu biển số thì lại là hơi khó. Nhưng mà anh lại làm được cái việc đấy. Này em nhìn này, anh lái một ngón tay luôn. Oh no.